Các động từ bất quy tắc bắt đầu bằng chữ C. Mặc quần áo. Clothe. Clothe. Clothed, clad. Clothed, clad. Clothed, clad. Clothed, clad. They clothe a child. Họ mặc quần áo cho một đứa trẻ. Đến. Come. Come. Came. Came. Come. Come. Come here. Lại đây. Có giá là. Cost. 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 The cost of living. Giá sinh hoạt.